Đấy, mới cho vào nó phồng lên như thế này nè. Anh chị nhìn thấy nó phồng lên nghĩ là nó giòn rồi ha, nhưng mà không có đâu. Anh chị nhìn thấy nó phồng như vậy đó, lấy ra rồi lát nữa nó nguội là ăn nó cứng ngắc, là nó không có giòn xốp đâu. Mến chào cô chú, chào anh chị và các bạn thân mến. Tóp mỡ giòn ơi là giòn luôn à. Món ăn vặt yêu thích của các bạn trẻ. Thì ngày hôm nay em cũng chia sẻ hết tâm hết cốt luôn đến quý anh chị và các bạn. Giòn giòn xốp, giòn rúp rốp luôn á. Mà cái vị của nó ngọt ngọt, hơi mặn nhẹ thôi và có một chút xíu cay cay. Mình mua cái phần thịt mỡ lưng á. Cái mỡ này thì nó có cả da cả mỡ. Em rắc muối lên đây và nặn lên đây một ít chanh nữa. Mình sẽ dùng chanh và muối để rửa cho cái phần da này nó sạch. Mỡ sau khi mà rửa sạch rồi thì anh chị cắt vuông vuông như thế này nha. Mình cắt khoảng cỡ hơn 1 phân hay là 2 phân vuông gì đó. Cắt đều thì khi chiên nó sẽ dễ hơn, nó giòn đều hơn. Nước sôi rồi em sẽ cho vào đây 3 gốc sả đập dập và một nhánh gừng cắt lát mỏng. Gừng thì anh chị để nguyên vỏ nha. Em cho vào đây muỗng cà phê muối. Và bây giờ thì cho tóp mỡ vào mình luộc để cho phần mỡ này nó được thơm thịt. Khi mà mình luộc mỡ nó sôi trở lại như này rồi thì anh chị vớt ra giùm em nha, và mình đem đi rửa sạch. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu đi chiên mỡ ha. Cho vào đây một ít dầu. Luộc xong mình rửa để ráo rồi nè. Nó ráo nước rồi mới cho vô nha. Anh chị nên dùng cái chảo không dính mà cái chảo nó dày dày tí xíu ha. Đó, cái dầu em cho vô nó sắp sắp mặt của mỡ nè. Đó, mới đầu thì anh chị cứ để lửa lớn lớn xíu cho nó nhanh. Đến khi mà thấy nó nổ lốp bốp á, thì anh chị hạ lửa nhỏ vừa ha. Đó, mình hạ lửa cho nó nhỏ vừa như thế này nè. Và thỉnh thoảng mình đảo. Thì có công chuyện gì anh chị cứ đi làm thôi. Cái này nó cũng tương đối hơi lâu á, cho nên là thỉnh thoảng mình mới phải đảo. Và khi mà anh chị quan sát thấy á, bây giờ cái miếng tóp mỡ nó đã tóp vô rồi nè, nó teo vô đó là nó đã ra hết mỡ rồi đó. Mình nhìn thấy cái da của nó xanh, nó se lại rồi nè. Thì anh chị phải làm, mình làm đi rồi mình mới thấy và mình mới biết được ha. Thì bây giờ nó chảy hết mỡ ra rồi, em sẽ lấy ra nha. Lấy ra ngoài và em để cho nó nguội hẳn luôn á. Đó, em cho cái mẻ thứ hai vào, em tiếp tục em chiên như lúc đầu ha. Mới cho vô thì mình cứ để lớn lửa cho nhanh, và khi mà thấy nổ lốp bốp rồi á là em sẽ giảm nhỏ lửa nè, nhỏ vừa thôi, nhỏ quá thì nó lâu lắm. Mà nếu mà anh chị giảm rồi mà thấy vẫn còn nổ thì mình lại tiếp tục mình giảm thêm chút nữa ha. Làm cái này thì nó cũng đơn giản thôi, nhưng mà nó hơi lâu công một tí xíu. Cái đoạn mà mình nấu cho nó ra hết cái mỡ này nè, nó phải ra kiệt mỡ thì cái tóp mỡ nó mới giòn, nó mới thơm. Căn bản là cái công đoạn này anh chị phải để lửa nhỏ ha, để cho cái mỡ nó ra từ từ mà nó không có bị cháy á, thì nó mới giòn nè. Mình nhỏ lửa như thế này á, thì cái mỡ nó mới trắng nè. Để lớn lửa quá là khi mà mình thắng xong á, là cái mỡ nó vàng ha. Lấy ra ngoài và em để cho nó nguội hẳn luôn á. Đấy, khi mà chiên xong rồi thì cái phần nước mỡ này anh chị lấy bớt ra mình cất để dùng chiên xào nấu gì đó rất là tốt và ngon nè. Cái phần mà còn lại á, thì em sẽ để em chiên lại lần thứ hai. Những cái miếng tóp mỡ á, bây giờ nó nguội á, mà nó săn se lại rồi nè anh chị. Nó nguội hẳn rồi thì em sẽ cho vào chiên lần thứ hai. Dầu em cũng đã làm cho nó nóng lên rồi đó. Thì cái lần thứ hai này anh chị để lửa cũng lớn vừa thôi nha. Đừng lớn quá nó cũng dễ bị cháy ha. Mà nhỏ quá nó sẽ không phồng.
Mình cho mỗi mẻ vừa vừa thôi, mình chia ra mình chiên. Đấy, mới cho vào nó phồng lên như thế này nè. Anh chị nhìn thấy nó phồng lên nghĩ là nó giòn rồi ha, nhưng mà không có đâu. Anh chị nhìn thấy nó phồng như vậy đó, nhưng mà nếu như mà mình làm mình chưa có biết canh á, mình chưa có cái trải nghiệm á, lấy ra rồi lát nữa nó nguội là ăn nó cứng ngắc, là nó không có giòn xốp đâu. Để làm ra được cái tóp mỡ giòn thơm ngon như thế này là em cũng phải bỏ đi hết 3-4 mẻ rồi đó, và cũng phải bỏ công sức ra đi học, không có đơn giản đâu. Nhiều khi người ta không có nói hết, nhưng mà khi mà mình làm rồi mình có cái trải nghiệm rồi mình tự biết thôi. Thì ngày hôm nay em cũng chia sẻ hết tâm hết cốt luôn đến quý anh chị và các bạn. Thì em nghĩ rằng anh chị và các bạn nếu mà có thất bại thì cũng chỉ đến lần thứ 2 là đã thành công rồi, bởi vì em chia sẻ là em đã nói hết những cái gì mà mình làm mình đã gặp trở ngại á. Thì em cũng hy vọng rằng cô chú anh chị và các bạn sẽ làm thành công và mình có được những cái miếng tóp mỡ nó giòn thơm rất là hấp dẫn. Lúc này thì anh chị quan sát nha, mình thấy là nó phồng lên như thế này á, nó phồng lên nó xốp, nhưng mà nó phải nhẹ như bông vậy đó thì là nó mới được. Đó, nó phải có cái màu ngà ngà như thế này á thì bắt đầu mới được nè, nó mới giòn xốp mới thơm. Em sẽ đổ ra luôn nha, anh chị phải làm cho nhanh để nó không có bị thấm cái nước mỡ ở trong cái miếng tóp mỡ. Đó, đổ lên trên cái rổ như này nè, nó sẽ ráo. Rồi bây giờ thì để cho nó nguội thôi, nó nguội xong rồi thì anh chị sẽ làm cái nước sốt để chúng ta trộn vô. Công việc tiếp theo em sẽ đi nấu nước sốt để trộn vào trong tóp mỡ. Em có 30g nước mắm, 3 muỗng canh vơi vơi nước mắm ngon ha, và 60g đường, em múc 3 muỗng canh đầy. Vào thêm một chút nước nữa để em khuấy cái đường này cho nó dễ tan nè. Và 2 trái ớt sừng không cay, thêm 3 trái ớt hiểm nữa cho nó có một chút cay cay cho nó ngon. Nếu mà anh chị ăn cay nhiều thì mình thêm ớt hoặc là bớt tùy ý ha. Và 1,5 muỗng tương ớt 30g. Trước tiên thì em sẽ nấu cái nước mắm với cái đường này cho nó tan ra. Trước tiên em sẽ cho đường vào đây, kế đến là nước mắm. Cái này là 2 muỗng canh nước này, em cho vào đây để cho nó dễ tan ha. Nước mắm và đường nó sôi nó tan rồi thì em sẽ cho ớt bằm vô. Em cho ớt vào và nó sôi thơm lên rồi thì sẽ cho tương ớt vào đây nhé. Sốt này em sẽ nấu cho sôi và cho nó sánh kẹo lại. Khi mà nấu nước sốt này thì em nấu nhỏ lửa thôi để cho nó có cái độ liu riu á, nó mới sánh kẹo lại, nó mới thơm ngon. Cái lượng sốt này á, mình nấu không có nhiều cho nên anh chị để lửa nhỏ thôi ha, mình nấu liu riu cho nó kẹo lại. Để lớn lửa quá là nó nhanh cạn, nó sẽ không thơm ngon đâu. Cái sốt em nấu kẹo như này là được rồi nè. Đó, nó sánh kẹo như này được rồi, em sẽ tắt bếp là đưa ra ngoài mình trộn vào trong tóp mỡ. Đó, cái tóp mỡ sau khi mà chiên xong rồi anh chị nhìn thấy là nó nhẹ lắm, nó nhẹ như bông luôn á. Mình cầm nó nhẹ tanh à. Nó phải hơi cái màu ngà ngà như thế này thì nó mới giòn xốp. Nó giòn xốp mà nó rốt rốt luôn á, không hề có dính dầu, không hề còn dầu thấm ở trong đây, nó khô lắm. Bây giờ em sẽ đem đi trộn cái sốt vào đây ha. Cái sốt thì anh chị cứ trộn và mình ăn thử, mình thấy nó vừa rồi thì mình ngưng ha.
giòn giòn xốp, giòn rúp rốp luôn á, mà cái vị của nó ngọt ngọt, hơi mặn nhẹ thôi và có một chút xíu cay cay. Một món ăn vặt thật là tuyệt vời luôn á. Sau khi trộn sốt xong rồi thì em sẽ cho tỏi phi vô. Đó, như vậy là em vừa mới thực hiện xong món tóp mỡ cháy mắm tỏi thơm giòn, cực kỳ là hấp dẫn luôn. Cái này thì bây giờ cô chú anh chị bỏ vào trong cái bịch chip hoặc là cái keo lọ gì đó, mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh và dùng dần, nó sẽ giòn mãi luôn á, và nó thơm nha. Để trong tủ lạnh thì ăn nó sẽ ngon hơn là mình để bên ngoài đó. Giòn giòn xốp, giòn rúp rốp luôn á, mà cái vị của nó ngọt ngọt, hơi mặn nhẹ thôi và có một chút xíu cay cay. Rất cảm ơn cô chú anh chị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.